Hai em mình hồi đến từ đâu? Dạ đến từ Đồng Tháp. Đồng Tháp hả? Rồi cho anh vui vẻ đúng không? Dạ. Ok. Chào bà con Hòn Sơn đi. Hello. Mấy em đến Hòn Sơn lâu chưa? Dạ mới đến bữa nay. Lần đầu tiên hả gì? Dạ. Anh có kênh YouTube á, cái gì anh em mình vô ủng hộ đăng ký kênh giùm anh ha. Dạ. Tên gì anh? Băng Lê Hòn Sơn. Dạ. Anh sẽ lưu niệm cho mấy em những cái khoảnh khắc này mà được không? Dạ được. Rồi. Cảm ơn em. Chào tất cả các cô chú đã trở lại với kênh Băng Lê Hòn Sơn. Tiếp tục hôm nay mình có dẫn đoàn khách đến từ miền Tây. Đi dưới sư phụ rồi. Đoàn khách đến từ xe cảng miền Tây, trải nghiệm khu du lịch Hòn Sơn 2 đêm 3 ngày. Giờ những bạn ăn uống nghỉ ngơi xong rồi, bây giờ cũng 4 giờ. Bây giờ đoàn mình đi tắm biển Bãi Bàng. Mời các bạn ơi, tới chỗ bãi tắm bãi tắm luôn ra. Chú sư phụ ơi, chú chào ông bạn mình nghe. Bạn tuổi mùi mình dê dê. Khu du lịch Bãi Bàng Hòn Sơn. Đoàn mình đến vào lúc là nhận phòng rồi là 10, ăn trưa nghỉ trưa rồi xong là 11 giờ. Đến giờ phút này thì khu du lịch Xô Ra, hay còn gọi là khu du lịch Bãi Bàng Hòn Sơn. Mấy ông anh ngày đầu tiên thì chắc chủ yếu là bữa nay thì chủ yếu là tắm biển nhẹ, rồi tối về anh em mua hải sản, rồi về tự chế biến rồi tự nấu luôn các bạn ơi. Tại vì trong đoàn mình đi toàn là những tay bếp dữ không, toàn là những thợ nấu dữ không. Sáng nghe anh Bình đồ giới thiệu những tay thợ bếp là chuyên gia không, thấy là đi là đem theo có nước mắm thần thánh đồ. Chủ yếu là đến để tham quan rồi trải nghiệm ẩm thực. Thì trên đảo Hòn Sơn thì có rất là nhiều hải sản. Thì tắm xong rồi anh em khoảng 5 giờ cùng nhau đi xuống chợ hải sản. Mấy ông anh mình chủ yếu là thử cái hải sản của Hòn Sơn và những hải sản nơi khác có gì đặc biệt, có gì hấp dẫn hơn, từ vị ngọt của các loài cá, mực, ghẹ, tôm, rồi giá cả. Nói chung là mấy ông anh mình thì rất sành điệu. Giá cả hải sản từ các biển khác, nơi khác thì mấy ông anh mình đều nắm hết. Thì mình cũng báo cáo sơ bộ về vấn đề giá cả thì mấy ông anh mình thấy cũng là hợp lệ. Nhưng mà để tắm xong cũng khoảng 5 giờ anh em đi xuống làng chài, chính tự tay mấy ông anh mình lựa hải sản rồi đem về chế biến luôn. Mấy ông anh mình là tự nấu nha, còn mấy phụ nữ thì không cần phải tham gia, tự biên soạn mấy ông anh mình hết. Tại vì nghe mấy bà chị kể là mấy ông anh mình toàn là những tay thợ nấu dữ không. Đến khu này thì mình trải nghiệm rất là nhiều hình thức để mình trải nghiệm các bạn. Ví dụ như mình thích chạy cano hay là mình thích đi cano nước thì mình trải nghiệm thôi. Nói chung giá cả thì nó cũng rất hợp lệ. Chiếc cano nước mà chạy kéo 7 người thì tầm
trăm hơn trăm gì đó. Nhưng mà mình đi một loạt như vậy là từ 7 cho đến 6 người. Ngoài ra thì cano nước, nếu mà các bạn có nhu cầu thuê cano nước để trải nghiệm, chạy thử thì ở đây người ta cũng chẳng phục vụ luôn. Xuống đây thì mình tắm khi nào chán lên là các bạn ơi, tại vì xuống tắm rồi cũng có ủng hộ nước rồi. Nói chung người ta không có thu phí, nhưng mà ở đây người ta ủng hộ nước. Mình ủng hộ nước, xuống tắm thì thoải mái, khi nào chán lên. Chứ người ta không có giới hạn về cái thời gian tắm bao lâu, giới hạn thời gian tắm như thế nào. Khu này thì là nó có mùa. Thì cô cũng như những video trước mình có chia sẻ đó, từ tầm tháng Giêng, tháng 2, tháng 3 đó là mùa vào tháng âm lịch 1, 2, 3, tháng Giêng, tháng 1, tháng 2, tháng 3 là âm lịch đó. Thì các bạn nên nhớ khu này là tuyệt vời nè. Bãi nó bồi rất là đẹp. Nhưng mà nó qua cái tầm tháng 5, tháng 6 cho đến tháng 9 thì nó lở. Do cái lượng thủy triều của biển thì bên lở bên bồi đó, thì nó cũng như ở trong sông thôi. Mình nhớ ở trong sông cũng có đoạn là bên lở bên bồi đó các bạn. Ở đây biển nó cũng thế. Khu du lịch Bãi Bàng, Sohoga, đảo Hòn Sơn. Cũng có rất là nhiều người là ngạc nhiên. Đi vào mùa này thì thấy cái bãi này, nhưng mà vô tình bạn bè của các bạn ấy đi lại vào mùa lần 2, vào tháng 6, 7, 8, 9 thì xuống bãi này là cho đến tháng 3, đó là đi Hòn Sơn là lý tưởng nhất. Trời im, biển lặng, bãi biển đẹp. Chứ còn mình đi vào các mùa như 6, 7, 8, 9 thì thời tiết nó hơi có sóng, có khi nó mắc cái bãi này. Mình đi mình không thấy. Trẻ con rồi xuống đây thì phái lắm mà. Xuống là có nhiều đứa trẻ tắm là không chịu lên luôn. Cha với mẹ kêu lên mà không chịu lên. Khu du lịch Bãi Bàng Hòn Sơn. Đây là một ở đây nó hiện tại đang hot và huyết nhất trên đảo Hòn Sơn các bạn. Cái tên gọi chung đó là khu du lịch Bãi Bàng, nhưng mà nó chia ra là bãi đầu bãi là Sohoga, giữa bãi là Bãi Bàng, còn cuối bãi là cây dừa nghiêng. Nó chia ra là như thế, có nghĩa là theo từng đất ranh đó các bạn, ta cầm ranh. Ví dụ như anh từ cái đoạn này đến đoạn này, còn tôi từ cái đoạn kia đến đoạn kia. Chia ranh chia giới từ thời xưa là ông bà người ta đến đây trước, người ta cầm. Cho nên đó là những cái thành quả mà ông bà người ta có cách đây gần cái 100 năm. Đến thời điểm này thì con cháu người ta được thừa hưởng một cái bãi tắm như thế này. Đây là cái bãi tắm thiên nhiên nha. Cát lở cát bồi thiên nhiên luôn, nó theo mùa, chứ không có một cái gọi là bơm hay là một cái gì là nhân tạo hết, mà tất cả đây có mấy em mình đang check in, vừa tắm vừa check in. Đây là một trong những khu hiện đại đang hot và huyết nhất trên đảo Hòn Sơn. Ngoài kia ca đô nước chạy quá chạy.
Theo thông thường thì đến đây thì mỗi một đoàn cử ra một người thôi các bạn, cử ra một người ngồi giữ đồ đạc. Thường thường mỗi một đoàn đi thì đều có hướng dẫn viên. Thường thường ông hướng dẫn anh hướng dẫn viên thì thường thường là trách nhiệm là ngồi giữ đồ cho du khách được trải nghiệm tắm biển. Còn anh hướng dẫn viên như mình thì đối diện như hàng ngày rồi, tắm biển gì nữa, ngày nào cũng biển hết rồi còn gì nữa tắm. Chủ yếu là đứng trên mình giữ đồ thôi, cho du khách mình đến trải nghiệm tắm. Còn mình thì đối diện sáng biển, chiều biển, trưa biển rồi, tất cả là biển hết, ngủ cũng nghe mùi biển luôn. Mỗi vùng miền đều khác nhau các bạn ơi, tại vì đó mới là du lịch được. Ví dụ như ở đây thì mình dân xã đảo, mình thích nhất là những cái vườn trái cây ở vùng Cần Thơ, Đồng Tháp, An Giang, Vĩnh Long rồi đó, thích nhất là những cái vườn trái cây như thế. Nhưng mà ngược lại các bạn thì lại là thích biển, thế mới gọi là du lịch được. Trải nghiệm vùng miền để biết đây biết đó rồi. Nếu mà các bạn là những người chưa đến Hòn Sơn thì các bạn nên tranh thủ và đến khu du lịch Hòn Sơn một chuyến. Chi phí rất là rẻ, đường đi lại ngắn nữa, chỉ cần hơn 1 giờ đồng hồ là tới đảo thôi. Các bạn xuống thẳng trung tâm thành phố Rạch Giá, bắt tàu cao tốc ra đảo Hòn Sơn, chỉ hơn 1 giờ đồng hồ là tới đảo. Còn đường đi rất là ngắn. Đến chỉ cần 24 tiếng đồng hồ thôi là các bạn lên rừng xuống biển. Tất cả du khách đến đây đều được trải nghiệm cái này đó, tắm biển. Các bạn thường thường Chạy cano, chơi con kiến. Đây là con kiến nha. phao chuối là kéo gì đó các bạn, từ 5 đến 3 người là người ta kéo xuất phát. Kéo thì cũng rất là vui. Nếu mà chịu lực thì kéo cái nó chìm xuống luôn, văng rớt xuống đó thì nó mới gọi là có hứng thú, có cảm giác. Tới chùa Điện nữa. Đây là ông anh mình đến từ Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh. Vé tàu từ cảng Rạch Giá ra Hòn Sơn chỉ 160.000 thôi các bạn. Những năm trước thì nó chỉ có 140 thôi. Nhưng mà bây giờ năm 2023 thì nó lên là 160.000 một vé. Các bạn chỉ cần đi về là 320.000 là tới đảo. Nhưng mà cũng tùy theo lúc nha. Có nhiều khi gặp mấy anh mà chợ này chợ kia rồi thì giá cả nó hơi cao hơn tí. Cho nên đi thì các bạn nên chú ý phải đặt vé trước 10 ngày, nửa tháng hoặc là 1 tháng. Còn nếu mà những ngày lễ Tết thì các bạn nên đặt trước từ 1 tháng, đặt càng sớm càng tốt. Tại vì thông thường những cái ngày lễ Tết thì cái lượng người ra đến đảo rất là đông. Rồi cho nên vé có nhiều khi nó cũng bị full nha. Tại vì cái lượng tàu đến dưới Hòn Sơn càng ngày càng đông. Rồi cái lịch trình đi có nhiều khi là nó bị full. Cho nên các bạn lưu ý một điều, nếu mà đi là phải chuẩn bị vé trước để mình được an tâm. Chứ còn nếu mà mình đi mà không đặt vé thì rất là nguy hiểm. Tại vì cái lượng phòng ở trên đảo Hòn Sơn này nó cũng hạn chế. Hiện giờ là cũng có rất là nhiều nhà nghỉ xây cất rồi. Nhưng mà theo mình biết là cái Tết Nguyên Đán vừa rồi đó, như mùng 3, mùng 4, mùng 5 thì vẫn còn thiếu phòng. Đó là như thế. Nhưng mà sang năm 2024 thì chắc cũng có một số nhà nghỉ xây xong thì cái lượng nhu cầu nhận khách cũng rất là cao.
Tại vì lúc trước á, là cái lượng phòng đến với Hòn Sơn còn rất là hạn chế. Nhưng mà đến thời điểm này thì cũng tương đối rất khá rồi. Nhưng mà vẫn còn thiếu. Năm ngày Tết 2024 là vẫn còn thiếu phòng. Đã không sư phụ? Lạnh hả? Mấy trẻ nhỏ xuống bãi này tắm thích dữ dằn. Tội nghiệp. Hôm trước mình thấy có nhóm, có đoàn đó 2 bé, mẹ cha với mẹ kêu lên không chịu lên mà tối rồi các bạn. Lúc đó là mình thấy tối rồi, 6 rưỡi rồi mà khóc 1-2 là đòi tắm nữa. Thấy tội nghiệp. Như trẻ con ở đảo thì nó thiếu thốn về vấn đề như là thành thị hay là những cái khu vui chơi, sở thú, công viên lớn. Nhưng mà đối với trẻ Sài Gòn hay là trẻ ở những vùng khác ra biển thì lại là nó khác. Trẻ con ở đây thì chỉ biết biển và biển thôi các bạn ơi. Cũng có công viên mà công viên nho nhỏ thôi, chứ còn là sở thú thế này thế nọ thế kia thì không có. Siêu thị lớn đâu cũng chưa từng thấy luôn. Lâu lâu khó khăn lắm mới được cha mẹ dẫn đi 1 chuyến 2 chuyến thôi, chứ còn không có đối diện hàng ngày như những đứa trẻ ở thành thị. Lên rồi các bạn ơi, lạnh đó sư phụ. Lạnh hả? Không, để ngồi ngoài này chỉnh ba cái đồ. Và cảm ơn cái đây sư phụ mình lạnh này. Lên nghỉ rồi. Chào sư phụ ơi. Sư phụ lên trên ngồi uống nước. Còn anh này là anh Liều nha. Anh Liều là hướng dẫn viên của khu du lịch Hòn Sơn, hướng dẫn viên VIP á. Mình thấy hình như là 2 bé kia chụp ảnh cha. Thấy nước văng văng điện thoại không bị thế nào sao mà. Không biết mấy em mình đã xài điện thoại có sử dụng ấy không mà. Thấy nó chụp mà nước văng văng nãy giờ. Ở đây xài đồ điện tử đồ mau hư lắm các bạn. Chẳng hạn như điện thoại rồi rất là mau hư. Tại vì cái hơi nước mặn á, cho nên là cái tỷ lệ điện thoại tuổi thọ đâu rất là thấp. Và xe cộ rồi các bạn. Xe thí dụ như các bạn xài ở vùng đó thì mỗi một chiếc xe xài 10 năm xe nó mới bị xét kỹ. Còn mà đối với đảo Hòn Sơn thì xe trong vòng khoảng 3 năm thôi các bạn ơi là bắt đầu xét kỹ. Trong vòng khoảng 5 năm 6 năm là xe bắt đầu tàn. Cho nên các bạn đến với khu du lịch Hòn Sơn mà các bạn trải nghiệm xe thì các bạn thấy rồi đó, chiếc nào khó có mà được cái chiếc nào mà nó mới. Tại vì cái xét của nó nước mặn á, xét ghê lắm. Mình thấy có nhiều chiếc xe như xe của mình có nhiều chiếc mình mua bây giờ mình thấy nóng ruột. Xe trong bờ người ta xài tuổi thọ rất là cao, bao giờ nó cũng cái dàn xe nhìn thấy nó rất là bóng. Nhưng còn ở Hòn Sơn này xài các bạn thấy tội nghiệp lắm. Nó có cái thế mạnh là du lịch nhưng mà nó sẽ mất đi rất là nhiều thứ các bạn, chứ không phải như chuyện đơn giản. Mỗi một vùng, mỗi một miền thì nó có cái đặc điểm khác nhau, ưu thế và ưu điểm và yếu điểm nó như thế. Họ đến từ đâu? Dạ, đến từ Đồng Tháp. Đồng Tháp à? Rồi. Cho anh chia sẻ đúng không? Dạ. Ok. Chào bà con Hòn Sơn đi. Hello. Mấy em đến Hòn Sơn lâu chưa? Dạ, mới đến bữa nay. Lần đầu tiên hả gì? Dạ. Rồi. Anh có kênh YouTube á, có gì anh em mình vô ủng hộ đăng ký kênh giùm anh ha. Dạ, tên mình tên gì anh? Băng Lê Hòn Sơn. Dạ.
Anh sẽ lưu niệm cho mấy em những cái khoảnh khắc này mà được không? Rồi rồi. Cảm ơn em. Hả? Lên rồi các bạn, trải nghiệm khu du lịch Bãi Bàng Hòn Sơn cũng hơn nửa tiếng rồi. Giờ đoàn mình lên. Hello. Các bạn lưu ý một điều, khi mà xuống khu du lịch Bãi Bàng tắm thì các bạn nên đi sớm một tí, cái tầm từ 2 giờ rưỡi là các bạn xuất phát được rồi. Tại vì cỡ tầm 2 giờ rưỡi thì mặt trời nó xuống phất núi, cho nên cái khu này nó rất là mát và các bạn tắm có ánh nắng để các bạn có check in selfie chụp hình thì nó cũng rất là đẹp. Còn nếu mà trường hợp các bạn đi trễ quá, ví dụ như các bạn đi tầm 4 giờ rưỡi 5 giờ thì xuống dưới này các bạn tắm, mặt trời nó sẽ bị phất và chụp ảnh quay phim rồi nó sẽ hạn chế đi cái độ sáng. Nếu mà các bạn thấy video hữu ích, cũng xin các cô chú anh chị và các bạn đăng ký ủng hộ kênh để giúp cho mình có động lực. Tiếp theo sẽ đoàn mình đêm nay 5 giờ chiều nay sẽ là đi mua hải sản xong rồi về, những phụ nam sẽ tự vào bếp và chế biến tại nhà nghỉ để đãi các chị nữ mình. Tại vì phụ nam là rất là tuyệt vời, làm được, pha chế được rất là nhiều món. Thì cũng mời các cô chú anh chị và theo dõi video tiếp theo là nấu ăn của các phụ nam.